on du ni mi go mo mong ni mi mong e on cú nè dây tụ bao nè mới rót chắp lờ cú chỉ xẻ thầu cú chẳng mê mê lờ nữ xẻ đâu tìm lo tê cú nè tôi ấy cú đợi nữ xuống thế là tụ đây nắng không thầu cho chơi tỏ tí năng tôi cho hậu thái tê cú nè tôi khé ít thum nhà dầu lâu ấy tu chỉ năng ta xin nó nhắm bị cả tê nhưng cú cho họ lười sẽ cho cú nè chỉ trong kia liao nó mà có nó mà tôi chỉ tàu ba liao tàu ở bên lối lì nó cú nè nòng hàng nữ chậu chỉ tàu ba li nữ khe cho cú tiền nữ lúc hậu xia mò nữ chỉ mới rõ thia chỉ khá lọ cú hai cho cú nè hai tia cú chơi nữ hàng nữ hai cho cú tia cọ sót chơi năng lộ yang mò mò cú nè hai tia do cấu tổ sư rồi do món nền đề nữ hai tia nữ gang vì tia nữ cú thia ôm bờ cú nè hai cho cú hai tia chỉ mới đó chỉ có chỉ sót chơi cú bố tia cú nè trai muốn chỉ cứ không mò nữ do phong như tỏ chế rõ năng lộ là hai cho nữ tia mới thu tỏ mò cảm ơn chữ tuberculosis lời tan đòn trai hàng ly thầu chẳng nhó tìm lo tê và tứ bỏ tụ cảm mò nó đua lời nghĩa ý cảm mò xong trai chấp lời cú nhận hai tia ta xin nó tụ cảm mò chữ chỉ sẽ chua lời MDR-TB cho bé hành năng mong cũng chạy ít lệ của nhà mong chữ tuberculosis đại đua này giờ ít luôn chữ chỉ mua cái món đại đua này nó giờ công chữ bỏ và cho đa nhau cho họ còn cho đại giờ và cái món chữ tuberculosis lo cho họ cái luôn chữ là mày vô đi chả mày tu cứ mong bố mong cái kho to của nhà mua chua chỉ khai vô kho nằm ở vô xí hà li và cầu gì lú li đồ năng cầu bao lú li thì li kho tiệt cho chua là cú hành cho lú chế tiệt thì cho cái món MDR-TB nằm mà giờ cho thì nương mới cho chua kho chỉ tao tiệt thì giờ thì một bữa tao mong thì chua tao là những món sự cô tôi chỉ bảo lòng kia cô chỉ sắm một hông màu liao cho họ nhớ hàng nè nhưng tu sửa chọn được con được có được có theo vì thì hai chọn được con mà có chỉ mua này nó cho chạy xài lên đầu tiên cho chạy thì nhà thấy tuần hành qua tàu để mua các món chữ MDR-TB là chỉ có tàu một bữa tàu một kho để cho tàu một kho cái trong mà đặc biệt là chế nó mấy cái kho cái địa thái basic shit đó cứ không mong hai cho của nhà ở hai tia ta xin nó bé hai mong nhau ở Minnesota cho tụ cảm ơn chữ MDR-TB đó chấp lời li chỉ tao bỏ đua hậu tế chém cá nó chỉ thầu lú ý lì trong áp hạt trâu mong tao tụ mong tao cho tụ cảm ơn MDR-TB ý cho lâu thế ý cho nhà giàu mà lia tứ trâu tụ cảm ơn nó lời mua ý cho tứ thô che lời thế lúc còn hậu World Health Organization tao chat tờ tia cảm ơn chữ tuberculosis giờ tụ cảm ơn kỳ tín năng tao chấp lời không để tế nó chẳng tao tín năng tao cha HIV tia AIDS lời cảm ơn chữ MDR-TB kỳ tín năng ý anh gọi là cảm ơn chữ TB để xí nữ chẳng sao ra cha được tia vì hai tia nữ chỉ hậu chua kho chỉ tụ cảm ơn nhớ cha cảm ơn chữ MDR-TB cho cái kho phần tàu yêu chủ mỗi tụ tín năng đợi chạy chỉ bút kỳ lực tụ yêu chủ sĩ chua sẽ họ chua tư thế là yêu kho tàu thế có tụ tín năng món nó chua trời li có gì đâu năng gặp lo luôn li cho chua sĩ có tụ cá món nó ở đâu tụ tín năng tới lúc chạy xa hàng thì sĩ giờ chỉ nó chua trời li cứ không món hại bé hại năng mong
yo chỉ yang tụ cá mò nó cứ khó mò hay có cú nhà mục bự tỏ chế khó mò thầu thư kỳ chỉ tỏ năng lờ mà li bún lọt chế cú ba chỉ tỏ cú nhà sợ tiền nương trang bồ li cha là do cú tụ khang chính trang cứ khó mò ta xia nếu có nhau lịch chào cái gì đó có phải có nè có mà ở tụi nhớ tụi chơi cái gì đó mùa tụi này cái món này chẳng gì họ kỳ tụi đâu có theo mấy tôi thật sự nếu bố thì tôi nó sẽ xa có thế là giờ cho nó có gần gần cái tôi chỉ cả cho cũng mùa này nó thì mong cho tôi cú li cái chỉ thà chỉ tôi cú li à cứ không có thể thì giờ chuẩn tới chỉ trong này có nó cho nó mua số thế trong này nếu chúng nó cho nó mua trở xe ở thế nó có thay thế thì chỉ mua mà chỉ bao li à mấy tôi nếu lúc có tôi trở xe nó trở thế trong nó thay chỉ trong xưa mà mong đâu nô cô xã hải tiề vì lý cha của họ chỉ tua tìm lo tê thầu tê chờ tơ thì thấy tê thầu dù nhỏ qua năng chỉ mua tê mua chờ họ tôi cho tê chờ mì cả qua năng lò chẳng yun chi nè cá mò phê bộ li nó thia mong đâu nô cô xã cho giá thầu lò xã cho thầu dù chẳng lò thầu dùng trong hải tiề dù yang dù tua sầu tê tơ trong hồng lót tê thầu tê một sự bỏ lót bông sát cho thầu dù chẳng lùa dù bùa dù tụ mi tu hậu sung tia tỏ sai nữ chỉ bùa mua nụ lò thầu dùng thiệt tàu nữ lúc chế tua đổ cho kế cho sát cho luôn năng nhỏ mì cả tê nọ sát cho lúc xí hở dùng trong hải tiề giả nhua hậu dù luôn năng tư thầu lợ sát cho lúc xí hở nhưng chỉ mua cho kế yo bỏ luôn năng giả tỏm tê cô tư chỉ bao hải tiề đã chỉ yo chủ sĩ đó cô cho bao hải tiề do cô thuốc kia để hậu luôn để tên nó yo chỉ mua ít tu tí năng lúc cô tụi mình nhuận lợ cô tụi mình tu nếu ở tụi mình xài cô ở tụi mình xài sang dù thế yo mua ít tu tí năng mong cho cha tuổi bây giờ đã năng bây giờ kể đi thầu cho thia cho kể cho nhẹ và căn cứ chê cho kể khó các món chủ MDR TB giờ ilusi hở đấy thia khó sẽ chấp lại họ cũng luôn năng món đầu lúc chạy cũng trong tàu hải tiề cũng do u chỉ tàu lợ để chỉ cho cứ không mò chỉ để cho kể ba thế cũng chế năng sơ cũng lúc do cú theo lì tổ xe nhau. Phía ra đã năng cảm ơn chữ MDRTB, nên đó có chế năng thiết cho phong dư, đó sợ rồi thả cho. Do có là do tín năng có bao mô xử lý cho tín năng môn chữ TB là do MDRTB. Nông để cha bế và thi, nông tôn cha là khổng xì cà phê, và chỉ tàu bà to, mô hồ xia, tờ hùm hòn tư, cú lò do ôm bờ, thia, chia lý yu to. Thọ hù đâu có tụ cứ khăm mò quôm cá món chữ TB. Cá món chữ TB kỳ tàu lử tụ tín năng, thia tua tàu tín năng, thì thấy có tụ khăn thia có chế năng. Xì lì ya ít tu bận lâu, và tàu mò MDRTB, tất sĩ ta xin nó nữ rong lợi.
Oni hai cho muang go la thia mi tu li o lu nang o lăng nia lăng chi yu a lăng nia lăng chi ai ni yu mi go la thia mi tu li e lo cho lu chai om luôn đủ ô cho mù tê ô cho ai cha mi muang go la tu li ai ni lon dong go mu tia lua cho lu chai o luôn đủ bua mù lu tên chúa Ya sa bao cho Minnesota Department of Health Infectious Disease tu sa tông.